Chiều 1 tháng 8, lực lượng chức năng đang nỗ lực chữa cháy, cứu nạn cứu hộ tại căn nhà trên phố Quang Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 14 giờ cùng ngày. Căn nhà nơi xảy ra cháy được sử dụng làm quán karaoke. Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã điều nhiều phương tiện chữa cháy chuyên dụng cùng nhiều lực lượng tới hiện trường để chữa cháy. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hà Nội đã dùng xe thang đưa lực lượng chữa cháy lên khu vực tầng thượng của ngôi nhà, tháo dỡ các bức tường ngăn để tiếp cận khu vực đám cháy ở bên trong, triển khai các biện pháp nghiệp vụ chữa cháy. Quá trình tham gia chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, có 3 chiến sĩ công an đã hy sinh. Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy cũng đã có mặt tại hiện trường để chỉ đạo các lực lượng chức năng tham gia chữa cháy.